vậy đó cô chú anh chị ơi. Cứ chiều chiều là con đi câu về có cá là con thả một ít vào cái bồn nuôi cá của con đó cô chú anh chị. Con đi câu riết mà ở nhà con toàn đồ câu không cô chú anh chị. Lý do mà cá hồ con á nước mà nó đục như vậy á là do cá con đang bị bệnh và con đang trị bệnh cho nó bằng nước lá bàn và muối hột nên nó mới có cái màu đó cô chú anh chị. Và đợt có cá con ngủm 6 con nào hết sức trầu luôn. Nhờ có chú kia chỉ con mấy chiêu này nên con mới biết. Và bây giờ cá con cũng đỡ là được miếng rồi. Giờ con đang cho cá tập ăn dế, giun, trứng kiến để hồi phục lại cái độ sung và độ săn mồi của nó nha cô chú anh chị. Rồi bây giờ xin mời cô chú anh chị cùng xem cá con săn mồi như thế nào nha, để hồi phục lại cái độ sung của nó. Rồi